bắn ở ấy, hôm nay chỉ có bắn ở hầm Thủ Thiêm, em Mai đúng không? em Mai hầm Thủ Thiêm. Không có bắn là lên bắn vị trí không lên bắn năm sau rồi 3 năm nữa bắn em Mai. Trái tim rồi. Hả? Gì đây, gì đèn cả lát mát luôn.
Và này bắn tầm cao rồi. Đó. Được hả? Ờ. Càng về sau càng đẹp. Ờ.
tiếng nổ hết nhỉ. Ừ. Wow, đẹp quá. Vậy coi, lên nó không trình diễn 3D vậy.